đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Trong giới giải trí Dương Dương không quá nhiều bạn tốt, đặc biệt là sau khi bạo, tính cách cũng không quá hiểu xã giao, công việc bận bịu không có thời gian cho nên bạn bè ngày xưa tương đối là nhiều. Hơn nữa cái gọi là bạn tốt trong giới nghệ sĩ ngày thường có liên hệ cũng được coi là tốt rồi. Anh ấy có quan hệ không tệ với Dương Mịch, mấy năm này hợp tác với cô ấy nên trở thành bạn bè, hoặc như Cố Mạng, quan hệ cũng khá tốt. Thời gian trước Dương Dương và Trần Đô Linh bị chụp được cảnh đi ăn lẩu tận 4 tiếng đồng hồ, nhưng Trần Đô Linh không phải bạn gái cậu ấy, họ quen khi hợp tác chung trong tay trái và vẫn giữ quan hệ bạn bè. Dương Dương luôn giữ quan hệ rất tốt với các đồng nghiệp trên phim trường, rất ít khi bất hòa với họ. Làm việc chung ở Hoành Điếm thì thế nào chẳng gặp nhau, hẹn đi ăn lẩu là bình thường. Dương Dương giờ ngoại trừ là diễn viên còn cùng bố mở công ty đầu tư điện ảnh nên đang tích cực mở rộng quan hệ. Tài nguyên của Dương Dương không hề bị giáng cấp, anh ấy thông qua nhân mạch trong giới đã lấy được một số kịch bản chính kịch tốt. Tác phẩm tiếp theo của anh ấy là điện ảnh nhưng còn chưa ký. Thả Thí Thiên Hạ là trả nợ cho Ngỗng, Ngỗng trả các C rất cao, kịch bản cũng sửa rất nhiều. Bản thân Dương Dương không quá coi trọng bộ phim này, cắt giảm rất nhiều cảnh thân mật với Triệu Lộ Tư. Dương Dương với Trần Đô Linh là bạn bè. Dương Dương hẹn Trần Đô Linh đi ăn là giúp cô ấy làm quen với giới đầu tư, giúp cô ấy kiếm thêm tài nguyên. Em là niềm kiêu hãnh, có thể lên sóng vào thời điểm nghỉ hè, trùng với Dư Sinh, xin chỉ giáo nhiều hơn. Dương Dương rất coi trọng bộ phim mới sắp chiếu, gần đây đã tự mình chạy bài, trả phí PR cho Tiểu Lãng. Giả sĩ Khải bây giờ không quan tâm Dương Dương lắm, tiền tuyên truyền phim đều là tự chi trả, hơn nữa ông ta còn muốn anh ấy mang theo người mới cho mình. Hai nhà Dương Dương và Địch Lệ Nhiệt Ba cũng đã duyệt xong bản thảo PR lượt đầu tiên rồi. Gần đây Dương Dương rất bận, lúc đầu cũng muốn tham gia Manh Thám Tra Án, nhưng lịch trình không khớp, tuy nhiên anh vẫn sẽ tham gia Các Anh Trai Tràn Đầy Sức Sống 2. Các Anh Trai Tràn Đầy Sức Sống mùa 2 mời Dương Dương, anh chơi rất vui vẻ ở chương trình này, đều là các đấng nam nhi với nhau nên sẽ không khiến anh phản cảm như thời tham gia Hoa Tỷ Đệ. Mới đây, một cư dân mạng đã chia sẻ video ghi lại cảnh anh hùng cứu mỹ nhân trên phim trường Thả Thí Thiên Hạ của Dương Dương và Triệu Lộ Tư, kèm theo câu hỏi, bạn thấy cả hai có cảm giác couple không? Đây là cảnh Bạch Phong Tịnh, Triệu Lộ Tư bị rơi từ trên vách núi xuống và được Hắc Phong tức, Dương Dương lao đến đỡ lấy. Bài chia sẻ này đã thu hút sự chú ý của netizen, nhưng đa số đều cảm thấy khó chịu bởi chất lượng của video khá thấp, hình ảnh tối mù, không nhìn rõ mặt diễn viên. Chưa kể nhiều người còn cho rằng Triệu Lộ Tư đang cố ý sao tác couple, rồi bắt đầu lên bài chê Mitchi rồi à. Người ta đóng để cho ra tác phẩm hay nhiều người quan tâm, còn cô Tư chỉ nâng bản thân lên hot search đều đều. Phim thì đừng hòng chiếm nhiệt, giỏi mua nhiệt thế không biết, cọ hậu là Bạch Liên Hoa đáng yêu trong mắt mọi người, gặp hoa hoa nở, gặp người người thương mà sao lại không có cảm giác couple. Lần này leo lên được vai nữ chính cùng Lưu Lượng chắc là bỏ tật cọ nhiệt rồi. Tiểu Hoa thế hệ mới gọi tên Triệu Lộ Tư, ngày nào cũng treo treo bay bay như này, hỏi sao tối nào anh Dương cũng đòi đi ăn lẩu cho lấy sức. Thả Thí Thiên Hạ được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả nổi tiếng Khuynh Linh Nguyệt. Phim lấy bối cảnh các quốc gia tranh đấu để giành thiên hạ, trong đó Bạch Phong Tịnh và Hắc Phong Tức là một đôi chi kỷ hơn 10 năm trời, đồng thời cũng là kỳ phùng địch thủ đáng gờm. Tình yêu của hai người bị cách trở khi cả hai đều là những người đứng đầu mỗi quốc gia. Cung Tuấn thật sự rất đẹp trai, đã từng nhìn thấy người thật thì không thể phản bác điều này, nhưng mà cậu ấy không ăn ảnh, nhìn trong ảnh thấy cậu ấy rất cao rất gầy, trừ việc lúc nói chuyện miệng hơi hô, nhưng không rõ ràng như trên màn hình. Tencent đúng là muốn xây dựng quan hệ với Cung Tuấn. Mọi người đều biết Tencent là tên cuồng sưu tập đỉnh lưu, Cung Tuấn mặc dù chưa phải đỉnh lưu nhưng gần đây nhiệt độ rất cao. Tencent không quan tâm có thể khống chế hoàn toàn một lưu lượng lớn hay không, ký hợp tác là được rồi, cho nên Cung Tuấn hiện tại xem như người làm công cho nền tảng mà thôi. Trên tay Cung Tuấn có rất nhiều phim mạng kinh phí thấp quay lúc chưa hot, ban đầu mấy phim này không định tuyên truyền, bây giờ lại xếp hàng từng phim chiếu một. Điều này tất nhiên sẽ ảnh hưởng tới tài nguyên của cậu ấy. Cung Tuấn quả thật đại hot nhờ Sơn Hà Lệnh. Bây giờ anh ấy vô cùng nổi tiếng, rất nhiều show tự nguyện trả giá cao, chỉ cần anh ấy đến. Trước mắt nhiệt độ của Cung Tuấn rất cao, nhận được không ít tài nguyên thương vụ, giá trị cũng tăng lên rõ rệt. Trước kia có lời đồn một nhãn hiệu ô tô nọ sắp tuyên Tiêu Chiến, nhưng lại tuyên Cung Tuấn, thậm chí còn có đớp quảng cáo đồ uống cũng tìm Cung Tuấn, cho rằng Cung Tuấn hưởng lợi từ thế hệ Lưu Lượng trước. Bên Tiêu Chiến quả thực có tiếp xúc với ô tô,
Tài nguyên thương vụ của anh ấy ngừng một thời gian rồi mới trở lại. Bình thường giá cả cho người có cấp bậc lưu lượng như Tiêu Chiến khoảng 20 triệu không lạ, nhưng sau khi anh gặp hạn thì xuống còn 8 triệu, coi như đại hạ giá. Hai bên nói qua nói lại không thỏa thuận được thì lưu lượng mới là Cung Tuấn báo giá còn thấp hơn để tranh thị trường, chỉ khoảng 3-5 triệu. Đối với nhãn hàng lại càng thích lưu lượng mới như vậy hơn. Lưu lượng mới mọc lên sẽ ăn một phần tài nguyên của lưu lượng cũ. Nhưng dù thế nào thì 2.0 cũng không bằng 1.0, mà lưu lượng 2.0 buộc chặt với lưu lượng 1.0 cũng là để muốn vớt nhanh hơn. Cung Tuấn hiện tại cầm lấy tổng cộng 19 nhãn hiệu, bao gồm đại sứ và đại diện, còn có 8 nhãn hiệu đang đàm phán. Sau khi Cung Tuấn nổi tiếng, phim xác định có cậu đều có nhà đầu tư mới thêm vào. Hiện tại phim của cậu hợp tác với Na Trác muốn đổi nữ chính, là phía đầu tư mới yêu cầu, dù sao Na Trác luôn bị xem là thể chất phim flop. Cung Tuấn sắp tới có đại ngôn ô tô Joe. Cung Tuấn ký hợp đồng mảng phim ảnh truyền hình với truyền thông Hải Tây, còn studio cá nhân thì vẫn do cậu ấy làm chủ. Hiện tại Cung Tuấn rất hot, show thực tế của các đài truyền hình đều muốn mời cậu ấy tham gia. Cung Tuấn và Châu Vũ Đồng là kiểu quan hệ anh em tốt. Phía sau Cung Tuấn và Chương Chiết Hạng đều là Ali, có thể nói hai người là cùng một hệ tư bản nên sẽ không có chuyện xé nhau, mà là hợp tác. Cung Tuấn gần đây đang tiếp xúc phim truyền hình Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Tống Thiến cũng đang tiếp xúc, tuy nhiên việc quyết định vai diễn nằm trong tay Tencent. Rất nhiều minh tinh cũng đang tiếp xúc. Trọng Tử, dự án cấp S của Tencent, không có lập hồ sơ chiếu đài, thuần chiếu mạng. Cung Tuấn thấy vậy lập tức từ chối. Nam nữ chủ tạm định trước mắt, Dương Siêu Việt, Từ Chính Khê. Cung Tuấn sau khi từ chối Trọng Tử thì muốn tập trung vào Đế Hoàng Thư cùng Địch Lệ Nhiệt Ba. Trong các kịch bản gửi đến gần đây thì đó là bánh tốt nhất. Đoàn đội Cung Tuấn bây giờ chỉ tiếp đại chế tác hoặc phim chiếu đài. Địch Lệ Nhiệt Ba đã ký, Đế Hoàng Thư, nam chính là Cung Tuấn, tháng 7 khai máy, tháng 11 đóng máy. Yuku trao đổi tài nguyên cho cô. Đội hình chế tác của Sơn Hà Lệnh. Cung Tuấn hợp tác với khá nhiều mạng xã hội, dùng tiền để đưa tin sắp hợp tác với Địch Lệ Nhiệt Ba trong Đế Hoàng Thư. Nhà hàng Trung Hoa, chiêu thương cho mùa mới, Huỳnh Hiểu Minh và Cung Tuấn xác định tham gia. Cũng giống như Trần Tình Lệnh, bộ phim chuyển thể từ tiểu thuyết đam mỹ Sơn Hà Lệnh cũng tổ chức concert sau khi tác phẩm trở nên nổi tiếng và thu hút lượng fan hâm mộ khổng lồ. Vì tình hình dịch bệnh trên thế giới còn phức tạp nên trước mắt, đoàn phim chỉ tổ chức concert tại Trung Quốc, dù rằng fan quốc tế của Sơn Hà Lệnh vô cùng đông đảo. Hôm qua, đêm diễn đầu tiên của ekip Sơn Hà Lệnh đã chính thức bắt đầu tại Tô Châu, Trung Quốc. Mặc dù còn đến vài tiếng nữa thì concert mới diễn ra, nhưng từ sáng sớm nay, rất đông fan hâm mộ đứng chờ trước sân vận động từ trước để ngắm nhìn tận mắt thần tượng của mình xuất hiện. Với những hình ảnh chụp tại hiện trường có thể thấy được độ hot khủng của Sơn Hà Lệnh lớn đến mức nào. Cả dừng, fan hâm mộ đang ngóng chờ dàn diễn viên của bộ phim, đặc biệt là hai nam chính Cung Tuấn và Chương Chiết Hạng. Bên cạnh đó, fan còn tổ chức những hoạt động chào mừng Chương Chiết Hạng, Cung Tuấn đến Tô Châu bằng cách quảng bá hình ảnh của họ trên xe buýt, dựng banner, tượng của cả hai nam chính trong hội trường concert cũng như nhiều nơi trong thành phố. Thậm chí, fan Cung Tuấn còn chơi lớn khi gắn hình ảnh của thần tượng trên khinh khí cầu hay cho chiếu trên các tòa nhà cao tầng. Nếu so sánh về độ khủng của hai fandom, thì có lẽ Cung Tuấn vượt trội hơn so với Chương Chiết Hạng rất nhiều. Khoảng giữa tháng 4, phim đam mỹ cùng cộng đồng fan hâm mộ đã có một phen lao đao khi Cục Quản lý Phát thanh, Điện ảnh và Truyền hình Trung Quốc, Quảng Điện, đưa ra văn bản tuyết còi với thể loại này. Thế nhưng có vẻ như điều đó cũng không hề hấn gì đối với cặp đôi chính của Sơn Hà Lệnh, Thiên Nhai Khách. Không những thế, đoàn đội còn công khai support cực mạnh cho hai anh chàng trong concert ngày 3 tháng 5 của Sơn Hà Lệnh. Trong quá trình concert được phát sóng, khi được MC hỏi thích nhất cảnh quay nào trong phim, Cung Tuấn của chúng ta đã ngay lập tức trả lời đó là cảnh ngồi dưới ánh nắng cùng với Chương Chiết Hạng, sau đó còn nhiệt tình diễn lại cảnh quay ấy cho mọi người cùng xem. Chính sự ngọt ngào này của lão ông và A Nhứ đã khiến cho không chỉ fan hâm mộ mà cả ba vị bô lão của Ngũ Hồ Minh cũng phải đứng ngồi không yên, đến nỗi phải giơ cao bản tên của hai người rồi, đẩy thuyền, như thế này đây. Động thái này của dàn cast Sơn Hà Lệnh đã khiến cho người hâm mộ vừa thích thú, vừa lo sợ thay cho họ bởi quá liều lĩnh, giống như đang thách thức Quảng Điện. Quảng Điện xin hãy tha cho chúng tôi, đêm nay chúng tôi, hay quá rồi, hứa mai sẽ lại ngoan. Các vị trưởng bối máu mặt quá, không biết dán là gì luôn. Tôi coi mà tôi sợ cho mấy người luôn á, cơ mà vẫn phấn khích. Vậy là sau khi concert kết thúc, hành trình của Sơn Hà Lệnh cũng đã chính thức khép lại. Giờ đây ôm khách hành, Chu Tử Thư sẽ chỉ còn là kỷ niệm đẹp trong lòng các fan. Tuy nhiên thành công của phim vào đầu năm 2021 đã cho thấy thể loại đam mỹ hay phim tình huynh đệ của thị trường Hoa ngữ sẽ vẫn còn lớn mạnh, mặc cho nội dung ngày càng bị thắt chặt bởi cục và có nguy cơ hoãn đi, dời lại. Trường Ca Hành giúp ích cho Triệu Lộ Tư rất nhiều, độ thảo luận rất cao.
Trong phim couple của cô và Lưu Vũ Ninh chiếm phần lớn nhiệt độ, Triệu Lộ Tư và Lưu Vũ Ninh không bên nhau, hai người sao tác couple đều vì tuyên truyền phim, hai người hiện tại không dám tỏ ra quá thân mật, sợ bị mắng, nhưng sau này hai người vẫn còn tuyên truyền chung. Có phía đầu tư ra giá rất cao chỉ định Lưu Vũ Ninh và Triệu Lộ Tư hợp tác lần 2. Tuy nhiên, phía Triệu Lộ Tư đang rất bận rộn, chưa thể quyết định được, nhưng hiện tại địa vị của cô ấy chưa vững nên vẫn còn khoảng cách với nữ chính. Trường Ca Hành là cơ hội khó có được đối với Triệu Lộ Tư, lúc nhận phim cô ấy còn chưa hot với vai Trần Thiên Thiên, nhưng sau khi phim chiếu do diễn xuất và tạo hình kéo không ít hảo cảm, đương nhiên giúp ích cho cô ấy nhất sẽ là Thả Thí Thiên Hạ. Bởi vì thiết lập bộ phim này không giống những phim trước, hiện tại phải xem kịch bản có được hay không, nếu ok thì nhiệt độ của cô ấy sẽ còn cao hơn nữa, tài nguyên sau này cũng lớn hơn. Triệu Lộ Tư nhờ Trường Ca Hành mà tích góp được không ít duyên qua đường và nhiệt độ, chuyện live video so sánh chắc chắn khiến cô ấy bị ảnh hưởng, không cần biết đấy là do Triệu Lộ Tư hay là đoàn đội làm, Thanh Minh cũng gượng ép, đều liên lụy tới chính cô ấy, nếu cứ như vậy nữa người ta không cảm thấy cô thảm mà là bị nghiệp quật. Điều này rất dễ hiểu, sau này mà không có tác phẩm chống đỡ, duyên qua đường sớm muộn cũng bị hao mòn hết. Triệu Lộ Tư trượt tay cũng không phải lần một lần hai, cô ấy chính là người nghiện điện thoại, rất hay lượn lờ trên mấy trang mạng xã hội, vì vậy mà thường xuyên dính phốt like bài dìm các nghệ sĩ khác. Hiện tại phim mới đang hot, couple của cô ấy với bạn diễn cũng rất hot. Cô ấy không nhất thiết phải gây chú ý với những chuyện tai tiếng như thế này. Trận đua giữa Triệu Lộ Tư và Ngô Tuyên Nghi đã thăng cấp. Đoàn đội Ngô Tuyên Nghi phát hiện rất nhiều fan nhà mình đã trèo tường sang nhà Triệu Lộ Tư, thậm chí fan lâu năm cũng trèo tường. Đứng trước tình huống này đoàn đội Ngô Tuyên Nghi có chút mất kiên nhẫn, bắt đầu dẫn dắt fan diss Triệu Lộ Tư. Hiện tại, lịch trình của Triệu Lộ Tư rất dày đặc, cô ấy phải đóng phim đến tận cuối năm. Tencent đang ra sức lăng xê cho cô ấy, tài nguyên ngày càng tốt. Bộ phim tiếp theo sẽ là tác phẩm nữ chủ Tinh Hà Sáng Lạng do Tencent sản xuất. Sau khi sao nữ lên đời, nhiều sao nam cũng tiếp cận làm thân với cô ấy để được hưởng ké tài nguyên. Hiện tại Triệu Lộ Tư rất được Tencent coi trọng, muốn đẩy cho cô ấy một bộ trạch đấu, còn tìm cả giáo viên dạy diễn xuất cho cô ấy tập luyện. Gần đây Triệu Lộ Tư lôi kéo rất nhiều lưu lượng tiểu hoa vào, bởi vì cô ấy đã nắm được quy tắc bước lên làm lưu lượng. Trên mạng nói Triệu Lộ Tư là tiểu Lưu Diệt Phi làm fans Thiên Tiên bất mãn, cho rằng bên Triệu Lộ Tư cọ nhiệt. Fans Triệu Lộ Tư cảm thấy vô cùng oan uổng, cũng không phải mình làm mà người qua đường nói vậy, không muốn đội nồi nên cũng ồn ào cả lên. Thực ra chuyện này giữa các tiểu hoa rất bình thường, ngày nào cũng có, không có mới lạ. Triệu Lộ Tư muốn cọ không phải Lưu Diệt Phi, mà Triệu Lộ Tư muốn lấy tài nguyên bên Triệu Lệ Dĩnh. Đoàn đội biến cô ấy thành tiểu Triệu Lệ Dĩnh cũng không phải muốn cọ danh Triệu tỷ đao mà là muốn bổ khuyết chỗ trống thị trường sau khi Triệu Lệ Dĩnh làm mẹ, tức là từ lúc còn độc thân đến kết hôn sinh con sẽ bỏ lại một số tài nguyên của tiểu hoa lưu lượng độc thân. Nói cách khác người ta không phải cọ cũng không phải đoạt, mà là muốn ăn tài nguyên không còn thích hợp của Triệu Lệ Dĩnh. Drama ngõ nhỏ, nữ chính Triệu Lộ Tư, Quang Hiểu Đồng, nhưng trước mắt có vẻ như phiên vị Triệu Lộ Tư cao hơn Quang Hiểu Đồng. Bộ phim này công ty quản lý của Triệu Lộ Tư là bên sản xuất chế tác, đoàn đội Quang Hiểu Đồng rất không phục, bắt đầu ua với đoàn đội Triệu Lộ Tư. Đoàn đội Triệu Lộ Tư không hề hoảng sợ mà còn chế giễu giải thưởng Bạch Ngọc Lan của Quang Hiểu Đồng năm đó là thủy thưởng. Thật ra bộ phim này ba người diễn ba phần không liên quan, vấn đề phiên vị cũng không có vấn đề gì, chỉ nói địa vị của Triệu Lộ Tư bay lên thật nhanh, mới lúc nào còn đóng phụ cho Quang Hiểu Đồng trong Phượng Tù Hoàng, bây giờ đã lên nữ chủ. Phim mới của Triệu Lộ Tư nam chính tiếp xúc với Ngô Diệt Phàm, cô ấy chủ động gửi cho Ngô Diệt Phàm kịch bản nam chính nhất phiên. Triệu Lộ Tư có khả năng sẽ hợp tác quay một bộ phim hiện đại với Lý Hiện, gần đây duyên người qua đường của cô tăng cao, tài nguyên cũng rất tốt, cơ bản là liên tục tiến vào đoàn phim. Tối ngày 3 tháng 5, những tập cuối của bộ phim Trường Ca Hành đã lên sóng trên tài khoản VIP của hệ thống xem phim Tencent Video. Trong tập cuối, cặp đôi vai phụ Lý Lạc Yên, Triệu Lộ Tư và Hạo Đô, Lưu Vũ Ninh đã có đám cưới đẹp như mơ. Kết thúc hạnh phúc dành cho Lạc Yên, Hạo Đô lập tức gây náo loạn Weibo, nằm trễm trệ ở vị trí thứ 2 top hot search ngày hôm qua. Lý Lạc Yên vốn là con gái cưng của Lý Thế Dân. Ban đầu, nàng yêu Lý Thúc Ngọc nhưng tình cảm không được hồi đáp đúng như kỳ vọng. Đến lúc bị lưu lạc trong nhân gian, Lạc Yên lại có cơ hội tiếp xúc với Hạo Đô. Trải qua bao thử thách, gian truân, cuối cùng Lạc Yên, Hạo Đô cũng thành đôi thành cặp. Hai người cùng viết nên chuyện yêu đương khiến cho khán giả Trường Ca Hành phải ôm tim thổn thức vì quá ngọt. Trong suốt thời gian Trường Ca Hành phát sóng, cặp đôi Triệu Lộ Tư, Lưu Vũ Ninh cũng được truyền thông săn đón khá nhiệt tình. Chính điều đó đã khiến fan địch Lệ Nhiệt Ba, Ngô Lỗi không hài lòng.
nhiều người cho rằng phía sản xuất và phát hành Trường Ca Hành đã dìm hàng Địch Lệ Nhiệt Ba để đẩy toàn lực PR cho Triệu Lộ Tư. Fan Địch Lệ Nhiệt Ba không chấp nhận được chuyện nữ phụ lại nổi bật hơn nữ chính, nhưng bất chấp mọi sự chỉ trích, Triệu Lộ Tư vẫn tiếng ầm ầm. Lời khen dành cho mỹ nhân Trần Thiên Thiên trong lời đồn lấn át những lời chê bai. Thậm chí, không ít khán giả trung lập còn nhận xét rằng nếu như không có Triệu Lộ Tư thì Trường Ca Hành sẽ flop thê thảm, bởi Địch Lệ Nhiệt Ba tuy là đóng nữ chính, nhưng cả về nhan sắc lẫn diễn xuất đều không đủ thuyết phục. Có nhiều cảnh quay, Địch Lệ Nhiệt Ba khóc lóc mà khán giả lại phì cười vì cô diễn quá tệ hại. Thái Từ Khôn bị thương hiệu hạ danh phận, từ đại diện toàn cầu xuống còn đại diện thương hiệu sau khi tiếp tục ký hợp đồng với nhãn hàng An Mộ Hy. Điều này khiến fan Thái Từ Khôn tức giận, chuyển sang mắng chửi Vương Nhất Bác dù rằng chuyện này chẳng liên quan gì đến ngôi sao Trần Tình Lệnh. Thái Từ Khôn được biết đến là một trong những idol nổi tiếng nhất nhì hiện nay của giới giải trí Hoa ngữ sau chương trình Thần tượng thực tập sinh, Idol Producer, do EQE tổ chức vào năm 2018. Anh chàng xuất sắc giành được số phiếu kỷ lục và trở thành người đứng ở vị trí trung tâm trong nhóm nhạc mới 9%. Trong 2 năm đó, Thái Từ Khôn thành công rực rỡ qua hai phương diện thời trang và âm nhạc, trở thành con cưng trong vòng thượng lưu khi là người đại diện cho nhiều thương hiệu cao cấp, xuất hiện trên trang bìa của nhiều tạp chí lớn. Thế nhưng, thời gian gần đây, nam ca sĩ liên tục vấp phải nghi vấn phải chăng anh chàng đã flop, độ hot, sức hút không còn được như xưa khi nhóm siêu thoại không bằng Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác, đại ngôn Fila cũng thua kém anh ta do Vương Nhất Bác làm đại diện. Lượng tiêu thụ các bài hát dự đoán sẽ hot trong nửa năm cũng không bằng nhóm thời đại thiếu niên đoàn. Và mới đây nhất, nhiều dân mạng mỉa mai rằng ba đời đu idol, đến đời họ mới thấy chuyện thần tượng tiếp tục ký hợp đồng với thương hiệu, nhưng kết quả lại bị hạ danh phận, tích L, từ đại diện toàn cầu xuống còn đại diện thương hiệu sản phẩm. Việc này cũng dẫn đến cuộc chiến giữa fan hâm mộ hai nhà Thái Từ Khôn và Vương Nhất Bác. Trước đây, Vương Nhất Bác bị thất thế trước Thái Từ Khôn khi danh phận hợp tác với thương hiệu An Mộ Hy lại thua kém đàn em. Sau khi kết thúc hợp đồng, Vương Nhất Bác đã lập tức chạy đến Thuần Chân, còn Thái Từ Khôn vẫn tiếp tục ký với An Mộ Hy nhưng lại bị thất sủng. Nhiều ý kiến nhận định rằng việc Thái Từ Khôn bị thương hiệu hạ bệ chẳng liên quan gì đến Vương Nhất Bác. Chính fandom Thái Từ Khôn giận cá chém thớt trở nên hóa rồ đổ tội cho người không liên quan.